Không phải viên đá nào cũng trở nên thành tuyệt tác và không phải tuyệt tác nào cũng dành cho tất cả mọi người. Đấy là hai cái câu nói của cái chủ đề ngày hôm nay. Có những cái viên đá thì phải đi qua hàng triệu năm thử thách, rồi lại phải chờ thêm rất là lâu nữa mới tìm được có người tìm đến, chỉ để được một người dừng lại và nhìn thật sâu và nói thầm trong lòng, chính là nó. Nếu bạn từng tự hỏi vì sao có những cái viên đá khiến ta không thể rời mắt, thì cái video này là một cái câu trả lời dành cho bạn. Ngày xưa khi trái đất còn trẻ, không có khái niệm đẹp hay xấu, không có cái giá trị, không có phân loại và chỉ có đất, nước, lửa và thời gian. Trong sự vận động chậm chạp ấy, đá được sinh ra không để trở thành những cái tuyệt tác, đá sinh ra là để tồn tại. Chúng chịu nén trong lòng đất rất là sâu, chịu nhiệt từ dung nham, chịu nước mài mòn, chịu gió bào xé, chịu những cái lớp phần lớn là sẽ vỡ vụn, phần lớn sẽ tan biến và chỉ một số ít thì còn ở lại. Vì sao có những cái viên đá kể cả là mọi người đi xuống cái suối thì có những cái viên nó hay bị sứt mẻ là nó va đập vào nhau, giữa thiên nhiên khi mưa lũ sóng gió thì nó sẽ va đập vào nhau. Những viên đá ở lại không hề biết rằng một ngày nào đó chúng sẽ được con người gọi là đẹp. Hàng triệu năm trôi qua, đá vẫn im lặng như thế thôi. Nó vẫn nằm một chỗ, không biết đi, không biết nói, cho đến khi con người xuất hiện. Thì ban đầu con người bước qua đá rất là nhanh. Đá chỉ là cái nền, là vật cạn, là một cái thứ gì vô tri. Nhưng rồi có những người bắt đầu dừng lại. Và họ không phải là những cái người vội vàng, họ là những cái người không tìm kiếm cái sự hào nhoáng. Họ chỉ lặng lẽ nhìn, quan sát. Vào trong cái khoảnh khắc ấy thì một cái điều kỳ lạ xảy ra. Giữa hàng nghìn, hàng vạn viên đá, chỉ có một vài viên khiến họ không thể quay đi và phải lấy. Đó là lúc một viên đá bắt đầu bước vào hành trình và trở thành tuyệt tác được chọn lọc. Không phải vì nó hoàn hảo, mà vì nó có thần. Thần của đá nằm ở sự cân bằng giữa thô và mịn, giữa mạnh và mềm, giữa tĩnh và động. Có viên mang dáng núi vững chãi như điểm tựa, có viên mang thế nước uyển chuyển như không loạn, có viên lại giống như một cái khoảng trống khiến người nhìn thấy cái sự an yên hiếm có. Tuyệt tác không sinh ra từ sự phô diễn, tuyệt tác sinh ra từ sự vừa và đủ. Tại đá cạnh Trung Kiên, cái việc chọn đá không bắt đầu bằng những cái câu hỏi viên này đẹp không, mà bắt đầu bằng những cái câu hỏi khác, viên này như thế nào, cái thần thái của nó ra sao, nó có cái hình dáng như thế nào và có ở lại được lâu trong cái cảm xúc người xem không. Bởi những cái viên đá rất đẹp khi nhìn nhanh, nhưng nhìn lâu thì nhạt. Nhìn nhanh ấy, thì thoáng qua thôi thì nó đẹp, nhưng càng nhìn kỹ thì người ta lại có một cái sự chán nản, nó sẽ nhạt đi. Thì là những cái viên đấy thì nó không có hồn. Và có những cái viên đá ban đầu rất là bình thường, nhưng càng nhìn, càng thấy sâu, càng thấy tĩnh, càng thấy khó thay thế. Những cái viên đá ấy không cần ánh sáng mạnh, không cần đặt ở một cái vị trí phô trương, chỉ cần đặt đúng chỗ. Khi đặt đúng, chúng không làm không gian chậm lại, làm nhịp sóng chậm lại, làm người đối diện tự nhiên phải hạ giọng. Đó là lúc đá không còn là vật trưng bày, mà trở thành một cái người bạn đồng hành thầm lặng. Một cái người sở hữu một tuyệt tác đá cạnh thường không nói nhiều về nó, họ không cần chứng minh. Bởi tuyệt tác không cần lời giới thiệu, mà nó tự nói bằng cái cảm giác mà người khác cảm nhận được khi đứng trước nó. Có những cái viên đá ở với trụ 10 năm, 20 năm và vẫn chưa cũ. Không phải vì đá không đổi, mà vì mỗi lần nhìn lại con người đã khác. Tuyệt tác của đá cạnh không nằm yên một chỗ, nó không chuyển động trong tâm người nhìn. Có những cái ngày mệt mỏi, chỉ cần nhìn cái viên đá ấy vài phút thì tâm liền dịu xuống và cảm thấy con người nó được thư thái thoải mái.
có những lúc bối rối, viên đá ấy không đưa ra cái lời khuyên nhưng nhắc ta nhớ hãy đứng vững như chính nó. Và rồi có những người đến với đá cạnh trung kiên không tìm đá lớn, không tìm đá đắt tiền, họ chỉ tìm đúng cái viên mà họ cần. Cái viên mà khiến họ dừng lại, viên khiến họ im lặng lâu hơn bình thường, viên khiến họ biết rằng đây không phải là sự lựa chọn, đây là một sự gặp gỡ. Bởi tuyệt tác không được mua, tuyệt tác được nhận ra. Tuyệt tác của đá cạnh không phải là viên đá khiến nhiều người trầm trồ nhất, mà là viên đá khiến một người duy nhất không thể rời mắt. Nếu bạn đã nghe cái câu chuyện này đến đây thì có lẽ bạn cũng là cái người luôn luôn có cái cảm nhận về đá như vậy. Người không tìm kiếm cái sự ồn ào, người tin vào chiều sâu, người hiểu rằng những gì được chọn lọc bằng thời gian luôn xứng đáng để giữ lại. Cảm ơn tất cả mọi người đã đồng hành và xem hết cái video cùng với đá cạnh Trung Kiên. Chọn lọc những cái tuyệt tác. Hẹn gặp lại mọi người trong những cái câu chuyện tiếp theo, nơi mà mỗi viên đá tiếp tục chờ được nhận ra một cái người nào đó mà sẽ là đúng cái người để mà nhận biết được cái tác phẩm, cái giá trị của tác phẩm. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.